Các bạn thân mến, những diễn biến trong phần 1 của series video về Tôn Quyền đã cho độc giả biết về một nhân vật có những phẩm chất vô cùng đặc biệt để trở thành hoàng đế vang danh thiên cổ sau này. Từ sau khi đại thắng trong trận Xích Bích, nhờ vào tài cầm quân và mưu kế của Chu Du, Tôn Quyền đã khẳng định được vị thế và sức mạnh quân sự của mình ở Giang Đông và trở thành một thế lực cát cứ tại đây. Việc tiếp tục duy trì mở rộng lãnh thổ và thu hút nhân tài về quy phục dưới trướng luôn được ông vua trẻ này chú trọng. Cho nên sự thành công sẽ như một kết quả tất yếu khiến Đông Ngô như một quốc gia riêng cùng với Ngụy Thục, tạo nên thế chân vạc trong thời kỳ Tam Quốc. Diễn biến tiếp theo của công cuộc xây dựng, bảo vệ và mở rộng cương thổ sẽ diễn ra như thế nào? Hôm nay 4K Discovery xin mời các bạn cùng đón xem những tình tiết vô cùng hấp dẫn trong phần 2 về vị hoàng đế nổi tiếng này. Sau thất bại của Tào Tháo tại Nhu Tu, nhiều người dân ở lưu vực sông Dương Tử chạy về phía nam theo Tôn Quyền. Ngoại trừ Vạn An và những vùng gần đó thì miền đất ven sông gần như bỏ hoang. Năm 214, Tào Tháo sai Chu Quảng đến Vạn An để gây dựng lại vùng đất này và củng cố nó dưới quyền kiểm soát của Tào Tháo. Chu Quảng thực hiện các chính sách nông nghiệp và cũng thường kích động các toán cướp nổi dậy, quấy nhiễu đất của Tôn Quyền. Lã Mông sợ rằng nếu chính sách của Chu Quảng thành công sẽ củng cố nền thống trị của Tào Tháo ở vùng đất này mà không dễ gì chiếm lại được. Tôn Quyền theo lời Lã Mông, nhân khi mùa nước lũ mà cho thủy quân đến thành tấn công bất ngờ. Thay vì chiến đấu lâu dài, Lã Mông, Cam Ninh và Lăng Thống dùng chiến thuật đánh nhanh, phá vỡ các phòng tuyến của Chu Quảng, bao vây thành trì. Sau khi Lưu Bị chinh phạt được Ích Châu, ông ta đã có đủ nguồn lương thực để cung cấp cho quân đội, nên Tôn Quyền cử Lỗ Túc làm sứ thần sang đòi Kinh Châu, nhưng Lưu Bị từ chối. Tôn Quyền bèn cử Lã Mông và Lăng Thống dẫn 2 vạn quân đánh vào Nam Kinh Châu và họ bao vây các thành Trường Sa, Quế Dương và Lan Lăng. Lúc này Lỗ Túc và Cam Ninh tiến đến Ích Dương với 1 vạn quân để ngăn cản Quan Công và đảm nhận việc chỉ huy quân ở Lục Khẩu. Lưu Bị đích thân tới Công An và Quan Công dẫn 3 vạn quân tới Ích Dương. Khi tin tức về cuộc chiến bay về Hứa Xương, Tào Tháo tìm cách tấn công Hán Trung. Trong tình thế bức bách như vậy, buộc Lưu Bị phải tìm cách ký hiệp ước hòa bình với Tôn Quyền để phòng ngừa việc Tào Tháo chiếm giữ Hán Trung. Lưu Bị yêu cầu Tôn Quyền trả lại Lan Lăng cho mình, đổi lại Lưu Bị cắt Trường Sa và Quý Dương cho Tôn Quyền, lấy sông Tương làm ranh giới. Tháng 8 năm 214, Tôn Quyền thấy Tào Tháo đang giao chiến với Mã Siêu, bèn dẫn 16 vạn quân đến Lục Khẩu, chuẩn bị đánh Hợp Phì. Tướng ở Hợp Phì là Trương Liêu sai người đến chỗ Tào Tháo xin viện quân. Tào Tháo sai Trương Liêu, Lý Điển ra chống, còn Nhạc Tiến thì thủ thành. Trương Liêu cho rằng quân của Tôn Quyền thế nào cũng đánh Ngã Môn, muốn cho quân tập kích ở đó đánh Tôn Quyền. Trương Liêu tuyển 800 quân cưỡi ngựa đi đầu xông vào trận địch, chém chết 2 viên tướng của Tôn Quyền rồi rút lui để nhử. Quân Ngô mắc mưu đuổi theo. Trương Liêu bí mật chặt đôi cầu Tiêu Diêu để nhằm bắt sống Tôn Quyền rồi mai phục ở đó. Qua cầu Tiêu Diêu, quân Ngô bị mai phục, còn cầu lại bị cắt đôi. Trong tình thế nguy cấp, may nhờ viên nha tướng chỉ mẹo nên Tôn Quyền cố gắng thúc ngựa bay qua cầu. Quân Ngô thiệt hại nặng, phải rút lui. Đây cũng là trận đánh mà tên tuổi của Trương Liêu bên phía Tào Tháo được vinh danh sử sách. Năm 216, Lỗ Túc chết, quân chính Đông Ngô rơi vào tay Lã Mông. Năm 217, Tào Tháo lại đánh Nhu Tu lần nữa. Tôn Quyền đích thân dẫn 7 vạn quân tới cố thủ thành trì. Mặc dù quyền chỉ huy quân đội thực tế thuộc về Lã Mông, đó là một chiến dịch quyết liệt, và sau nhiều tuần giao tranh, quân Lã Mông vẫn giữ vững thành trì, và mưu mùa xuân lại đến thì Tào Tháo phải rút lui. Song đó không phải là chiến thắng quyết định. Hầu hết quân của Tào Tháo vẫn còn
và còn có lực lượng lớn của Hạ Hầu Đôn đóng ở ngay mặt bắc của Tôn Quyền. Điều này dẫn đến thế bế tắc, vì khi Tôn Quyền giữ quân ở Nhu Tu, Hạ Hầu Đôn không thể tiến quân đánh xuống phía nam, nhưng khi Tôn Quyền rời khỏi Nhu Tu, Hạ Hầu Đôn lập tức sẽ gây chiến. Cũng vì lực lượng của Hạ Hầu Đôn quá đông nên khó có thể đuổi đi được. Tôn Quyền nhận thấy dùng binh không thuận lợi, vì thế dùng biện pháp ngoại giao. Năm 217, Tôn Quyền kết minh với Tào Tháo, công nhận Tào Tháo là người đại diện hợp pháp của triều đình nhà Hán. Về danh nghĩa là Tôn Quyền đã hàng Tào. Tào Tháo biết rằng Tôn Quyền sẽ không hài lòng nếu bị mình đối xử như bể tôi, nên ông ta đồng ý cho Tôn Quyền giữ lại hầu hết các tước hiệu tự xưng khi trước và có toàn quyền cai quản Giang Đông. Tôn Quyền được phép tiếp tục cai trị độc lập, nhưng về danh nghĩa là chư hầu của họ Tào. Phá vỡ liên minh với Lưu Bị. Năm 219, Quan Vũ bắc phạt, tấn công Phàn Thành, giành chiến thắng trước quân của Tào Nhân. Phàn Thành không còn nằm trong tay của quân Tào. Quan Vũ xu quân vây thành. Tình hình nghiêm trọng đến nỗi Tào Tháo muốn bỏ quốc đô Hứa Xương chạy về phía Bắc. Tuy nhiên Tôn Quyền bực mình vì những hành động khiêu khích của Quan Vũ trước đó, bao gồm cả việc cướp lấy lương thực của Quyền để dùng cho chiến dịch bắc phạt. Nắm lấy cơ hội này, Sài Lã Mông cất quân dùng kế áo trắng qua đỏ và đánh vào Kinh Châu. Hai tướng Mi Phương và Phó Sĩ Nhân bất bình với Quan Vũ, bèn dâng Giang Lăng và thành công an cho Tôn Quyền. Quan Vũ hạ lệnh giải vây Phàn Thành, rút lui về Kinh Châu. Mới biết Giang Lăng và công an đã mất, phải chạy về Mạch Thành, phía đông nam đường từ Hồ Bắc tới Đương Dương. Tháng Chạp năm 219, Tôn Quyền sai dụ hàng Quan Vũ. Quan Vũ giả vờ đầu hàng nhưng lại dẫn 10 kỵ quân chạy tới Lâm Thư nằm ở tây bắc Tương Dương và bị tướng của Ngô là Chu Nhiên và Phan Chương bắt mang về. Từ đó Đông Ngô khống chế toàn bộ phía nam sông Trường Giang, gồm Kinh Châu và Dương Châu. Tôn Quyền giết chết Quan Vũ, sai người mang đầu ông đến Lạc Dương nộp cho Tào Tháo. Tào Tháo hậu táng cho Quan Vũ, lại phong Tôn Quyền làm phiêu kỵ tướng quân Kinh Châu Mục, tước Nam Xương Hầu, nhằm làm Lưu Bị thù hận Tôn Quyền. Sau khi Tào Tháo chết năm 220, Tào Phi buộc Hiến Đế phải nhường ngôi cho mình, kết thúc 400 năm của nhà Hán và lập ra Tào Ngụy. Tôn Quyền không ngay lập tức quyết định xưng thần với Ngụy hoặc chống lại Ngụy, mà chờ một thời gian để xem xét tình thế. Ngược lại, đầu năm 221, Lưu Bị xưng là Hoàng đế, lập ra nhà Thục Hán. Ngay lập tức Lưu Bị điều quân tấn công Tôn Quyền để trả thù cho Quan Công. Sau những nỗ lực cầu hòa không được Lưu Bị đáp lại, lo sợ Ngô sẽ bị tấn công từ hai phía, Tôn Quyền quyết định xưng thần với Tào Ngụy. Cố vấn của Tào Phi là Lưu Diệp khuyên ông này không nhận lễ chư hầu của Ngô, thay vào đó cũng cử quân tấn công Tôn Quyền từ phía Bắc, rồi cùng Thục quân chia lãnh thổ. Sau đó khi quân Thục diệt Ngô đâm ra mệt mỏi, liền bất ngờ tấn công mà diệt Thục. Nhiều sử gia coi lựa chọn của Tào Phi sẽ là quyết định định mệnh. Đó là thời cơ có một không hai để Ngụy có thể thống nhất Trung Quốc. Và thực tế trong tương lai, cơ hội thuận lợi như thế này không trở lại lần nữa. Nhưng Tào Phi không nghe theo lời của Lưu Diệp. Ngày 23 tháng 9 năm 221 đã tấn phong cho Tôn Quyền làm Ngô Vương và gia phong cho Cửu Tích. Năm 222, trong trận Di Lăng, tướng của Tôn Quyền là Lục Tốn đại phá quân của Lưu Bị, chấm dứt cuộc xâm lược của Thục. Nước Thục về sau không còn là mối đe dọa đối với Tôn Quyền nữa. Cuối năm này, khi Tào Phi lệnh cho Tôn Quyền gửi Thái tử Tôn Đăng đến Ngụy Đô Lạc Dương để làm con tin, để bày tỏ lòng trung thành, Tôn Quyền đã từ chối và tuyên bố độc lập bằng việc cải nguyên, lập ra nhà Đông Ngô. Tào Phi xuất quân đánh Ngô quốc, nhưng quân Ngụy bị quân Ngô đánh bại vào năm 223, nước Ngô được an toàn. Khi Lưu Bị qua đời vào cuối năm đó, em trai của Gia Cát Cẩn là Gia Cát Lượng, người nhiếp chính cho con trai và người thừa kế của Lưu Bị là Lưu A Đầu, tái lập liên minh với Tôn Quyền. Cả hai bên vẫn duy trì liên minh này cho đến khi nhà Thục bị diệt vong vào năm 263.
Chính quyền Tôn Quyền thời kỳ đầu. Đầu thời Tôn Quyền, chính quyền Ngô vẫn hoạt động hiệu quả vì ông biết nghe những lời can gián và biết trọng dụng những người tài năng. Ví dụ, ông tin tưởng vào lòng trung thành của Lục Tốn và Gia Cát Cẩn, vì thế ông cho làm một cái ấn tín và đưa đến chỗ Lục Tốn. Bất cứ khi nào công văn trao đổi với Thục Hoàng A Đẩu hoặc nhiếp chính Gia Cát Lượng, ông đều viết thư cho Lục Tốn trước, vì chỗ đóng quân của Lục Tốn gần biên giới của nước Thục. Và sau đó theo ý kiến của Lục Tốn, ông sẽ sửa lại công văn những chỗ cần sửa, rồi đưa đến chỗ Tốn để đóng dấu ấn kia vào. Hơn thế nữa, Tốn và Gia Cát Cẩn được ủy quyền điều phối mọi mối quan hệ với Thục mà không cần báo trước với triều đình. Tôn Quyền đối xử với các quan chức cao cấp như bạn bè và gọi họ bằng tên tự cho nó thân mật. Do đó các quan đều hết lòng trung thành. Ông cũng biết dùng người vào đúng việc. Ví dụ năm 225, khi tìm người lên đảm nhiệm chức thừa tướng, khi các quan đại thần chủ chốt đều ủng hộ Trương Chiêu và muốn ông này làm tướng, Tôn Quyền đã từ chối với lý do mặc dù rất tôn trọng Chiêu, nhưng một thừa tướng là người cần giải quyết hết những công việc của quốc gia, và Chiêu tuy có năng lực nhưng thái độ cứng rắn của ông này dễ dẫn đến căng thẳng với Tôn Quyền và các quan chức khác. Ông cũng đề bạt viên chức Lã Phạm, mặc dù khi ông còn trẻ, Lã Phạm nhiều lần mách với Tôn Sách về thói quen chi tiêu lãng phí của Tôn Quyền. Ông hiểu rằng Phạm làm như vậy chỉ vì trung thành với chủ là Tôn Sách mà thôi. Năm 224 và 225, Tào Phi lại tiến quân đánh Ngô, nhưng cả hai lần quân Ngụy đều đại bại một cách dễ dàng, và Tào Phi đã có lời than trời làm dương tử để phân chia Nam Bắc. Tuy nhiên, Tôn Quyền cũng không có đủ sức để tấn công sâu vào đất Ngụy. Ví dụ khi Tào Phi băng hà vào năm 226, Tôn Quyền cất quân đánh vào Giang Hạ của Ngụy, nhưng buộc phải rút lui khi viện quân của quân Ngụy kéo tới. Tuy nhiên, cuối năm này, ông có thể thiết lập quyền lực tại Giao Châu. Quan chân giữ Giao Châu suốt 40 năm là Sĩ Nhiếp qua đời, còn là Sĩ Huy tự lập làm thái thú. Tôn Quyền chia Giao Châu ra làm hai châu, Châu Giao và Quảng. Sai Lã Đại làm thứ sử Quảng Châu, Đái Lương làm thứ sử Giao Châu, sai Trần Thì đến thay Sĩ Nhiếp. Các quan của Ngô đến nơi thì Sĩ Huy đem quân ra chống giữ. Lã Đại cất quân đến thuyết phục anh em Sĩ Huy ra hàng, rồi giết hết bọn này và chấm dứt sự cai trị của họ Sĩ ở Giao Châu. Nhà Ngô lại hợp hai Giao Châu và Quảng làm một, cho Lã Đại làm thứ sử. Thêm vào đó, nhiều vương quốc độc lập ở các vùng đất này, nay là Campuchia và Lào và miền Nam Việt Nam, đều xưng chư hầu với Ngô. Một chiến thắng mà Ngô giành được trước nước Ngụy trong thời gian này là vào năm 228, khi tướng quân Chu Phường được sự chấp thuận của Tôn Quyền giả vờ đầu hàng Ngụy sau khi nhiều phen bị quyền trừng phạt. Tướng Ngụy là Tào Hưu mắc mưu và đã dẫn quân tiến về phía Nam để thu hàng Chu Phường. Ông ta giữa đường bị trúng mai phục của Chu Phường và Lục Tốn đã thiệt hại rất nặng, tuy nhiên được cứu thoát bởi quân cứu viện của Giả Quỷ. Ngày 23 tháng 6 năm 229, Tôn Quyền quyết định xưng đế, một hành động bị các triều thần bên Thục cho là hành động phá vỡ liên minh, vì họ cho rằng việc Ngô xưng đế là phản lại nhà Hán, còn Thục là chính quyền hợp pháp của nhà Hán. Tuy nhiên, Gia Cát Lượng phản đối việc hủy liên minh và ngược lại ký một hiệp ước với Ngô vào cuối năm đó. Theo đó, hai bên sẽ hỗ trợ lẫn nhau chống Ngụy, và sau khi thành công thì phân chia đất đai. Cuối năm này, ông rời đô từ Vũ Xương đến Kiến Nghiệp, để Thái tử Tôn Đăng với sự hỗ trợ của Lục Tốn trấn thủ lãnh địa phía tây của Đông Ngô. Thời kỳ giữa năm 230, một trong những mầm mống cho sự suy tàn của triều đại Tôn Quyền đã đến. Năm đó, ông đã gửi các tướng Vệ Ôn và Gia Cát Trực đem 1 vạn thủy quân đến Biển Đông để thăm dò các đảo ở Nghi Châu và Đam Châu, có thể là Đài Loan hoặc Lưu Cầu, rồi chinh phạt các đảo này. Nhưng gặp sự can ngăn của Lục Tốn và Tiền Tông, hải quân không thể đến được Đam Châu mà chỉ dừng lại ở Nghi Châu và triệt về vào năm 231 sau khi bắt được mấy nghìn người dân bản địa, nhưng có tới 80-90% quân Ngô bị chết vì bệnh tật. Thay vì nhận sai lầm của mình, Tôn Quyền lại xử tử Vệ Ôn và Gia Cát Trực.
Có lẽ lo ngại về việc phụ thân dần kém minh mẫn, Thái tử Tôn Đăng rời Kinh Tương và nơi này giao lại cho Lục Tốn vào năm 232 rồi trở về Kiến Nghiệp. Tôn Đăng ở lại Kiến Nghiệp cho đến khi qua đời năm 241. Năm 242, Tôn Quyền phái bọn Nhiếp Hữu đến Châu nhai Đàm Nhĩ. Năm 232, Tôn Quyền có một hành động sai lầm liên quan đến hải quân khi ông cử các tướng Chu Hạ và Bùi Tiềm vượt biển đến chỗ quân Việt đang xưng thần với Ngụy là Công Tôn Uyên, người nắm giữ vùng Liêu Đông, Niêu Linh ngày nay, để mua ngựa. Hành động này bị phản đối bởi Lã Phạm. Trong cơn giận dữ, ông đã đẩy Lã Phạm ra đất Thương Ngô. Tuy nhiên, khi người của Tôn Quyền đến, chuyến đi hoàn toàn thất bại. Cả Chu Hạ và Bùi Tiềm trên đường trở về bị hải quân của Ngụy chặn đánh và giết chết. Nhận ra sai lầm của mình, Tôn Quyền triệu hồi Lã Phạm về Kiến Nghiệp. Tuy nhiên, Lã Phạm chưa về đến nơi thì đã đổ bệnh mà chết. Tuy nhiên, năm sau, Tôn Quyền lại phạm một sai lầm khác trong quan hệ ngoại giao với Công Tôn Uyên. Khi đó, Công Tôn đã gửi thư cho ông tự nguyện xưng thần. Tôn Quyền cả mừng và gia phong Công Tôn Uyên làm Yên Vương và gia phong cho Cửu Tích. Thậm chí còn gửi 1.000.000 quân vượt biển ra Bắc để giúp Uyên chống Ngụy, không nghe theo lời khuyên của các cận thần cấp cao, trong đó có cả Trương Chiêu. Khi quân Ngô đến, tuy nhiên Công Tôn Uyên phản bội lời hứa, đã giết các tướng của Tôn Quyền là Trương Di và Hứa Yến, những người được Tôn Quyền đề cử để ban chiếu gia phong Cửu Tích cho Uyên, và bắt giữ quân cứu viện của Ngô. Nghe được tin này, Tôn Quyền rất tức giận và ngay lập tức muốn thân chinh ra Bắc để đánh Công Tôn Uyên. Lúc đầu ngay cả Lục Tốn cũng không thể ngăn cản ông, dù sau đó ông nhận ra được sai lầm và từ bỏ kế hoạch này. Để bày tỏ lòng thành, ông đích thân tới nhà Trương Chiêu để xin lỗi ông này. Hơn thế nữa, mặc dù không còn nhanh nhạy và chính xác như trước đây, ông vẫn có khả năng đưa ra những quyết định hợp lý. Ví dụ vào năm 235, khi Ngụy Đế Tào Tuấn cho người mang ngựa đến và đề nghị đổi lấy ngọc trai, cẩm thạch và mai rùa, một hành động chứng tỏ sự khinh miệt, Tôn Quyền đã bình tĩnh tỏ ra không quan tâm gì đến sự xúc phạm đến và đồng ý trao đổi, với lý do rằng nước Ngô đang cần ngựa chiến hơn là những thứ kia. Tháng 5 năm 234, để hưởng ứng chiến dịch bắc phạt cuối cùng trong đời Gia Cát Lượng, Tôn Quyền đích thân đem binh tấn công thành Hợp Phì của Ngụy và cử Lục Tốn và Gia Cát Cẩn tấn công Tương Dương. Đến tháng 7, khi lương thực của Tôn Quyền không tới kịp thì Tào Tuấn đích thân dẫn quân đến. Tôn Quyền, Lục Tốn và Gia Cát Cẩn cùng lui binh. Tháng 8, Tôn Quyền sai Gia Cát Khắc và Thái Phủ Đơn Dương thảo phạt các bộ tộc Sơn Việt. Năm 235, ông mệnh Lã Đại thảo phạt đám giặc cướp của Lý Hoàn. Tôn Quyền tuổi càng già càng lú lẫn, triều đình dần rơi vào hỗn loạn. Năm 238, nhân Tôn Quyền sủng tín Lã Thất mà giao phó chính quyền. Lã Thất tính tình tàn nhẫn, chấp pháp một cách nghiêm khắc và khốc liệt. Thái tử Tôn Đăng nhiều lần can ngăn về việc này, Tôn Quyền đều không nghe. Các đại thần nơi khác cũng không ai dám can gián. Các bạn thân mến, người ta thường nói khôn đâu tới trẻ, khỏe đâu tới già. Tuy nhiên thời gian và tuổi tác đã khiến cho Tôn Quyền đôi khi có những quyết sách sai lầm, dẫn đến cái chết của nhiều tướng sĩ dưới trướng. Việc sủng ái Lã Nhất, người được đánh giá là tàn nhẫn và quá nghiêm khắc, sẽ là phúc hay họa? Những năm cuối đời của Tôn Quyền sẽ ra sao? Ai sẽ là người nối dõi thiên tử để trị vì thiên hạ, nối nghiệp tổ tông? Xin mời các bạn đón xem tiếp phần cuối series video về Tôn Quyền, vị vua được mệnh danh Thiên Cổ Đại Đế này. Video của mình đến đây cũng đã tạm dài, mình xin tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở phần kế tiếp. Thân ái, chào các bạn.